Anh em còn nhớ cách đây vài tuần, mỗi lần ra cây xăng là lại xếp hàng không? 100.000 đổ chưa kịp đầy bình còn SH đã thấy hụt hẫng. Rồi là 12 giờ đêm, trốn cả nước đi đổ xăng thì lại gặp cả nước ở cây xăng. Mà giá thì cứ tăng giảm thất thường. Mới tối hôm nay đổ 29.000 một lít đấy. Thế mà sáng hôm sau giá giảm về 24.000 một lít. Mẹ cay không chịu được. Tất cả cũng chỉ vì chiến sự, kinh tế, đủ thứ trên đời mà bạn thì chẳng kiểm soát được cái nào cả. Xong tôi nghĩ thế này, hay là làm tổng thống Mỹ, xử lý hết cho nhanh. Vậy nếu một người bình thường muốn leo lên vị trí đó thì phải đi như thế nào vừa đúng luật, vừa đúng quy trình? Anh em thử nhập vai nha. Level 0, điều kiện cần. Trước khi nghĩ đến chuyện tranh cử hay làm lãnh đạo, bạn phải vượt qua 3 điều kiện cơ bản theo hiến pháp Mỹ. Thứ nhất, bạn phải là công dân Mỹ ngay từ khi sinh ra. Nghĩa là không phải kiểu nhập tịch sau này, mà phải có quốc tịch Mỹ từ lúc chào đời. Thứ hai, bạn phải sống ở Mỹ ít nhất 14 năm, không cần liên tục nhưng đủ lâu để hiểu đất nước này vận hành như thế nào. Và cuối cùng, bạn phải từ 35 tuổi trở lên. Đây được coi là độ tuổi đủ trải nghiệm để đưa ra những quyết định lớn. Nghe bảo các tiền nhiệm đều là những người dày dặn kinh nghiệm chính trị và quân sự. Một người không có chút kinh nghiệm nào như bạn, liệu có cạnh tranh nổi không nữa? Mà thôi kệ đi. Qua được 3 điều này, bạn mới chính thức đủ điều kiện bước chân vào cuộc chơi. Còn thắng hay không là câu chuyện của những level phía sau. Level 1, xây dựng nền tảng. Ở level này, đa số các đối thủ của bạn sẽ vùi đầu vào đống sách vở ở những ngôi trường danh giá như Ivy League, lấy cho bằng được cái bằng luật hoặc khoa học chính trị. Sau đó, họ sẽ đi làm hoạt động cộng đồng, hội sinh viên, hay ngầu hơn là đi lính, để tích lũy điểm uy tín và mở khóa các kỹ năng ngoại giao. Nhưng người thông minh như bạn đã nhìn ra lối đi riêng, thay vì chọn class luật sư để tăng skill tranh luận và boost uy tín chính trị, bạn lại chọn nhánh kinh tế, nơi dạy bạn cách tiền vận hành, thị trường phản ứng ra sao và quan trọng nhất, quyền lực thực sự nằm ở đâu trong dòng chảy tài chính. Bạn không bỏ qua hệ thống, bạn chỉ nhìn nó bằng một góc nhìn khác. Trong khi người khác học cách viết luật thì bạn học thứ mà luật đang cố kiểm soát, đó là tiền. Đây không phải là con đường phổ biến, nhưng nó tạo cho bạn một lợi thế rất riêng. Bạn hiểu cách thế giới vận hành trước khi bước vào việc điều hành nó. Level 2, khởi nghiệp chính trị. Trước khi leo cao hơn, bạn cần hiểu một điều rất cơ bản. Nước Mỹ không phải do một người điều khiển. Hãy tưởng tượng nó như một công ty lớn, nhưng chia làm 3 bộ phận để không ai có thể ôm hết quyền. Một là Quốc hội, người làm luật, đặt ra luật chơi. Hai là Tổng thống, người thực thi, biến luật thành hành động. Ba là Tòa án, người kiểm tra, thấy sai là tuít còi. Ba bên này luôn kìm nhau lại, không ai được phép quá mạnh. Chưa hết, nước Mỹ còn chia thành từng bang, mỗi bang như một công ty con, có luật và bộ máy riêng, nhưng vẫn phải theo luật chung. Nghĩa là khi bạn muốn leo lên, bạn không chỉ đấu với một người, mà là cả một hệ thống nhiều tầng nhiều lớp. Và cách phổ biến nhất là đi từ nhỏ lên, bắt đầu từ hội đồng thành phố, xử lý những thứ rất đời như đường xá, rác thải, điện nước, nghe dân kêu ca mỗi ngày. Lên thị trưởng, quản lý cả thành phố, ký dự án, điều hành cảnh sát, xử lý khủng hoảng và liên tục xuất hiện trước công chúng. Sau đó lên cấp bang, nghị sĩ bang thì viết luật, tranh luận, bỏ phiếu. Thống đốc thì giống CEO của cả bang, quản lý ngân sách lớn, lo giáo dục, y tế, an ninh, thiên tai. Làm tốt, bạn sẽ có uy tín chính trị, tức là dân biết bạn là ai và tin bạn làm được việc. Từ đó, bạn có thể tiến ra cấp quốc gia, vào quốc hội hoặc giữ chức trong chính phủ, tham gia những quyết định ảnh hưởng đến cả nước. Mỗi ngày xoay quanh họp hành, tranh luận, thương lượng và quan trọng nhất là xây dựng tên tuổi. Vì trong chính trị Mỹ, không ai bầu cho một người mà họ chưa từng nghe tên. Sau nhiều năm, bạn sẽ có 3 thứ: kinh nghiệm, mối quan hệ và sự tin tưởng. Đó là con đường chuẩn bài. Còn bạn nhìn đống cấp bậc ấy rồi, cười khà khà. Thay vì đi tranh cử mấy cái chức vụ bé xíu đó, bạn chỉ cần một cuộc gọi là đủ. Alo, bố à? Bố à bố? Thôi bố đừng có chối, con biết hết thông tin của bố rồi. Công ty bố còn chỗ không cho con một slot với. Thế là bạn không bước vào hệ thống theo cách truyền thống, mà tự xây một đế chế riêng. Trong khi người khác cố gắng gắn tên mình vào luật và chính sách, bạn lại gắn tên mình lên những thứ ai cũng nhìn thấy: tòa nhà, khách sạn, sòng bạc. Bạn không cần người ta đọc tên mình trên giấy, bạn muốn họ ngước lên là thấy. Dần dần, dù không có chức danh chính trị, mức độ nhận diện của bạn lại không hề thua kém những người trong bộ máy. Level 3, khẳng định tầm ảnh hưởng quốc gia.
Bước sang cấp độ này, các đối thủ của bạn bắt đầu farm uy tín trên toàn nước Mỹ. Theo thống kê thì đa số các đời tổng thống trước đây đều phải nắm giữ ít nhất một trong mấy cái vị trí quyền lực sau thì mới mong có cửa. Đầu tiên là Quốc hội. Có tới 26 ông tổng thống từng đi lên từ đây. Quốc hội có 2 team. Một là Hạ viện, gồm các hạ nghị sĩ đại diện cho dân từng khu vực nhỏ. Công việc hàng ngày của họ là đề xuất luật, tranh luận, bỏ phiếu và bảo vệ quyền lợi cho cử tri của mình. Hai là Thượng viện, quy mô nhỏ hơn nhưng quyền lực lớn hơn. Các thượng nghị sĩ không chỉ làm luật mà còn duyệt những quyết định quan trọng như bổ nhiệm quan chức cấp cao hay các vấn đề đối ngoại. Nói đơn giản, đây là nơi chơi kèo lớn. Ngoài Quốc hội, một con đường khác là làm thống đốc bang. Đã có 17 ông từng là thống đốc. Vị trí này giống như tổng thống thu nhỏ của một bang. Điều hành ngân sách, quản lý bộ máy, xử lý khủng hoảng và chịu trách nhiệm trực tiếp với hàng triệu dân. Một số người đi hướng khác, vào nội các hoặc quân đội. Nội các là đội ngũ giúp tổng thống điều hành đất nước. Mỗi người phụ trách một mảng như ngoại giao, quốc phòng, kinh tế. Ví dụ, Bộ trưởng Ngoại giao lo quan hệ quốc tế, ngày nào cũng làm việc với các nước khác, xử lý đàm phán, căng thẳng, hiệp định. Còn quân đội, nếu lên tới cấp tướng, bạn sẽ trực tiếp chỉ huy lực lượng lớn, lập chiến lược, xử lý các vấn đề an ninh. Đây là kiểu uy tín đến từ việc đi thực chiến. Và nếu muốn đi con đường ngắn nhất, nhiều người nhắm tới ghế phó tổng thống. Công việc chính là hỗ trợ tổng thống, sẵn sàng thay thế khi cần và thường xuyên xuất hiện trong các hoạt động cấp quốc gia. Đây được coi là bước đệm gần Nhà Trắng nhất. Lịch sử đã chứng minh có 15 ông từng giữ chức này trước khi lên làm sếp tổng. Tóm lại, ở level này, dù đi đường nào thì mục tiêu cũng giống nhau, chứng minh rằng bạn đủ khả năng xử lý những vấn đề ở quy mô cả một quốc gia. Còn bạn nhìn cái ghế thượng viện đầy mùi giấy tờ đó rồi bĩu môi. Thôi, nhường các ông tất. Thay vì ngồi trong mấy căn phòng họp kín mít ở Washington, bạn chọn cách mở rộng đế chế của mình sang thẳng mảng giải trí. Bạn thâu tóm luôn mấy cuộc thi sắc đẹp như Miss Universe. Thế là thay vì đứng giữa một rừng nghị sĩ mặt mày nghiêm trọng, bạn lại xuất hiện rạng rỡ giữa một dàn mỹ nhân đẹp nhất hành tinh. Nhưng cái nước đi đỉnh cao nhất chính là việc bạn trở thành ngôi sao của một show truyền hình thực tế. Cứ đến giờ vàng là khuôn mặt của bạn lại lù lù trên TV của mọi gia đình Mỹ. Bạn chẳng cần hứa hẹn chính sách gì cao siêu. Người ta vẫn cứ phải dán mắt vào màn hình để xem hôm nay bạn sẽ... Chảm đứa nào. Bạn biến mình thành một gương mặt quen thuộc đến mức từ bà nội trợ đến anh lái xe tải, ai ai cũng biết cái tên của bạn với câu nói bất thủ You are fired. Người thông minh như bạn hiểu rõ một quy luật. Sự chú ý của công chúng chính là loại tiền tệ quyền lực nhất. Mỗi lần bạn xuất hiện là một lần rating nhảy số vù vù. Báo chí thì cứ thế mà viết bài miễn phí cho bạn. Và trong một cuộc bầu cử mà người quyết định là hàng triệu người bình thường, việc họ biết bạn, nhớ bạn chính là lợi thế cực lớn. Đến lúc này, bạn có thể chưa có kinh nghiệm chính trị truyền thống, nhưng bạn đã có thứ đủ để bước vào cuộc chơi thật. Level 4, vòng tranh cử. Đây là lúc bạn chính thức bước vào đấu trường. Bước đầu tiên là bầu cử sơ bộ, nơi bạn phải đấu với chính những người cùng đảng. Mỗi bang sẽ tổ chức bỏ phiếu để chọn ra ai là đại diện duy nhất. Bạn phải đi khắp nơi, tranh luận, thuyết phục cử tri và tích lũy đủ số đại biểu ủng hộ để giành vé. Khi đã thắng trong đảng, bạn bước vào vòng chính, đối đầu trực tiếp với ứng viên của đảng còn lại. Lúc này, cuộc chơi không còn là nội bộ nữa, mà là toàn nước Mỹ. Bạn phải xây dựng thông điệp, tổ chức các buổi vận động, tham gia tranh luận trên truyền hình và thuyết phục hàng triệu cử tri rằng mình là lựa chọn tốt nhất. Bạn cũng sẽ chọn một phó tổng thống, thường là người có thể bù trừ điểm yếu cho bạn, giúp cân bằng về kinh nghiệm, khu vực hoặc hình ảnh. Từng ngày trong giai đoạn này đều là chạy đua. Bạn bắt đầu thuê chuyên cơ riêng, bay từ bang này sang bang khác. Bước xuống máy bay như một ngôi sao hạng A giữa tiếng hò reo của Vũ. Bạn đứng trên sân khấu, tung ra vài câu nói viral và khẳng định chỉ có tôi mới làm cho đất nước này vĩ đại trở lại được thôi. Bạn biến cuộc bầu cử vốn dĩ khô khan thành một cái live show mà ở đó cử tri là fan hâm mộ, còn bạn là thần tượng duy nhất của họ. Và sau tất cả, người thắng không phải là người nói hay nhất, mà là người thuyết phục được nhiều cử tri hơn theo luật chơi của hệ thống. Level 5, chinh phục cử tri đoàn. Vượt qua được mấy cái vòng đấm nhau ở trên rồi thì bạn sẽ bước vào một cái mê cung mang tên cử tri đoàn. Nói thật là cái luật này nó lú đến mức nhiều người học luật xong vẫn còn thấy sang chấn tâm lý. Ở Mỹ, người dân không trực tiếp bầu tổng thống, mà họ bầu ra một nhóm gọi là đại cử tri. Mỗi bang có một số điểm nhất định, tổng cộng là 538 và ai đạt 270 là thắng.
Cách tính khá đặc biệt. Ở đa số các bang, bạn chỉ cần hơn đối thủ một chút là sẽ lấy toàn bộ số điểm của bang đó. Không cần thắng áp đảo, chỉ cần thắng là ăn hết. Người nhanh nhạy như bạn hiểu rõ cái lỗ hổng này, nên chẳng dại gì mà đi giải sức khắp nơi. Những bang đã chắc cốp kết quả sẽ bị gạt sang một bên. Thay vào đó, bạn dồn toàn lực vào mấy cái bang chiến trường. Đây là những nơi mà dân tình có cái nét sáng nắng chiều mưa. Hôm nay thích màu xanh, nhưng mai lại quay xe sang màu đỏ ngay được. Bạn đổ tiền tỷ vào đây, tổ chức vận động tranh cử liên tục để thao túng tâm lý họ, làm cho họ tin rằng chỉ có bạn mới là cứu cánh duy nhất. Tóm lại, đây là một cuộc chơi về chiến lược. Bạn không cần được yêu thích nhất, bạn cần thắng đúng cách theo luật. Level 6. Lễ nhậm chức. Sau khi đã vượt qua hàng tá kiếp nạn, cuối cùng thì ngày vinh quang cũng đến. Cả thế giới sẽ phải nín thở nhìn theo từng bước chân của bạn tiến về phía điện Capitol. Bạn ăn mặc bảnh bao, mặt nghiêm túc hết mức có thể, đặt tay lên cuốn kinh thánh và đọc lời tuyên thệ trước hàng triệu con người. Giây phút đó, bạn chính thức trở thành ông chủ của Nhà Trắng, nắm quyền điều hành chính phủ liên bang, chỉ huy quân đội và chịu trách nhiệm với toàn bộ đất nước. Nhưng leo lên đây đâu có phải được ngồi hưởng thụ đâu. Vừa mới đặt mông xuống là rắc rối, từ lạm phát, thất nghiệp cho đến mấy cuộc giao tranh ở tận đầu cũng đổ hết lên đầu bạn. Mọi quyết định của bạn đều phải đi qua hệ thống, luật phải có quốc hội, nhiều hành động có thể bị tòa án chặn lại. Bạn không thể làm mọi thứ theo ý mình, công việc hàng ngày không còn là tranh cử nữa, mà là xử lý vấn đề thật. Kinh tế, việc làm, đối ngoại, an ninh, tất cả đều đổ về bàn làm việc của bạn. Bạn có thể đưa ra định hướng, tạo ảnh hưởng, nhưng không thể một nút bấm là thay đổi cả thế giới. Và sau 4 năm, nếu muốn ở lại tái đắc cử, bạn sẽ quay lại level 4, vòng tranh cử và chơi lại từ đầu. Và không ngoài dự đoán, bạn đã tái đắc cử lần 2 sau pha suýt bị hurt shot. Nhưng lần 2, khi trở lại vị trí này, bạn đã có những thay đổi cực kỳ táo bạo và những phát ngôn sáng nắng chiều mưa, đêm gió mùa Đông Bắc. Yep, đúng như vậy, cách vận hành của nước Mỹ đã thay đổi rõ rệt, nhanh hơn, cứng rắn hơn và thực dụng hơn. Trước đây, Mỹ thường xây hình ảnh là người giữ luật và điều phối thế giới, nói chuyện bằng ngoại giao và hợp tác. Nhưng giai đoạn này, cách chơi đã khác. Mỹ bắt đầu hành động giống một doanh nghiệp lớn. Ai mang lại lợi ích thì ưu tiên, ai không có lợi thì bị gây áp lực. Ngoại giao chuyển từ hợp tác sang mặc cả. Thế giới không còn là cộng đồng, mà giống một thị trường có đối tác và đối thủ. Vì sao lại có cách làm này? Có 2 lý do chính. Thứ nhất là từ bạn, xuất thân kinh doanh nên bạn nhìn chính trị như một cuộc giao dịch. Cái gì có lợi thì làm, không hiệu quả thì bỏ. Thứ hai là bối cảnh nước Mỹ, xã hội phân cực mạnh, người dân mất niềm tin vào kiểu chính trị, nói hay nhưng không làm được. Trong tình huống đó, một người nhạy bén như bạn đã quyết nhanh, ưu tiên lợi ích trước mắt sẽ dễ tồn tại hơn, dù sẽ gây tranh cãi. Và khi tư duy này đi vào thực tế, nó thể hiện rõ nhất qua cách chính sách được tung ra liên tục và dồn dập. Ngay từ đầu nhiệm kỳ, bạn bắt đầu tung ra hàng loạt chính sách với tốc độ rất cao. Sắc lệnh, ghi nhớ, tuyên bố được ban hành liên tục, và điểm chung là có hiệu lực gần như ngay lập tức. Toàn bộ bộ máy phải chạy theo để thực hiện. Cách làm này tạo cảm giác rất quyết liệt, không chờ đợi, không kéo dài, cứ thấy cần là làm. Nhưng khi mọi thứ thay đổi quá nhanh, hệ thống cũng bắt đầu chịu áp lực, và đó là lúc các chính sách kinh tế bắt đầu bộc lộ rõ nhất cách tư duy lợi ích trước này. Khi bạn nắm quyền, việc đầu tiên bạn làm là để người dân giữ lại nhiều tiền hơn. Bạn giảm thuế, miễn thuế cho một số khoản thu nhập, tăng hỗ trợ cho gia đình và người già. Nghe rất đã, kiếm được bao nhiêu, giữ gần hết bấy nhiêu. Nhưng tiền không tự sinh ra, bạn đã không thu thì buộc phải cắt ở chỗ khác. Và thế là ngân sách cho y tế, cho năng lượng sạch bắt đầu bị giảm. Những thứ dài hạn bị hy sinh để đổi lấy lợi ích trước mắt. Cách làm này giúp bạn ghi điểm rất nhanh, nhưng cái giá phía sau thì chưa ai biết chắc. Và điều đó thể hiện rõ hơn nữa khi bạn bắt đầu đụng đến một vấn đề nhạy cảm hơn là nhà ở. Bạn nhìn vào thị trường và thấy một vấn đề rõ ràng. Người trẻ ngày càng khó mua nhà, thế là bạn tung chính sách để mở khóa tiền. Bạn chặn bớt giới đầu cơ và cho phép người dân dùng tiền tiết kiệm hưu trí để mua nhà sớm hơn. Nghe rất hợp lý, nhiều người có tiền hơn, cơ hội mua nhà cao hơn. Nhưng vấn đề thật nằm ở chỗ khác, nhà không tự nhiên nhiều lên, trong khi người có tiền mua lại tăng. Cung không đổi, cầu tăng dẫn đến giá tiếp tục bị đẩy lên. Tức là bạn giúp người ta dễ mua hơn, nhưng lại vô tình khiến nó đắt hơn. Và khi bắt đầu thấy những vấn đề đó, bạn quyết định làm một việc mạnh tay hơn, đó là đụng thẳng vào bộ máy nhà nước. Bạn quyết định làm gọn bộ máy để tiết kiệm tiền và tăng hiệu quả. Một cơ quan mới được lập ra, nhiệm vụ rất đơn giản. Ai không chứng minh được mình có ích
thì bị loại. Hàng trăm nghìn nhân sự rời khỏi hệ thống chỉ trong thời gian ngắn. Trên lý thuyết, bạn giữ lại người giỏi, giảm chi phí, bộ máy sẽ chạy mượt hơn. Nhưng thực tế không đơn giản vậy. Khi quá nhiều người biến mất cùng lúc, các dịch vụ công bắt đầu chậm lại. Hồ sơ tồn đọng, hỗ trợ bị tắc, hệ thống thiếu người vận hành. Hóa ra, có những vị trí tưởng là thừa, nhưng khi mất đi thì cả guồng máy bị ảnh hưởng. Và khi bộ máy bắt đầu chệch nhịp, nền kinh tế cũng không tránh khỏi tác động. Sau một loạt thay đổi, nền kinh tế bắt đầu phản ứng. Việc làm giảm, thất nghiệp nhích lên, trong khi lạm phát quay trở lại. Giá cả không còn dễ chịu như trước nữa. Một phần đến từ chính những gì bạn đã làm trong nước, phần khác đến từ cách bạn chơi với thế giới, đặc biệt là thuế quan. Khi chi phí tăng lên ở nhiều phía cùng lúc, người chịu ảnh hưởng cuối cùng vẫn là người dân. Và đó là lúc thuế quan được bạn dùng mạnh tay hơn bao giờ hết. Bạn tăng mạnh thuế lên hàng nhập khẩu để bảo vệ sản xuất trong nước. Logic rất rõ, hàng nước ngoài đắt lên thì người dân sẽ quay sang mua hàng nội. Nhưng có một vấn đề, doanh nghiệp phải trả thêm chi phí và họ sẽ chuyển phần đó vào giá bán. Tức là bạn không thu trực tiếp từ dân, nhưng dân vẫn phải trả thông qua giá hàng hóa cao hơn. Mỗi gia đình bắt đầu tốn nhiều tiền hơn cho cùng một thứ. Từ đồ dùng, thực phẩm cho đến nguyên liệu sản xuất đều bị ảnh hưởng. Thuế giúp bạn gây áp lực lên bên ngoài, nhưng đồng thời cũng tạo áp lực ngược trở lại bên trong. Và khi chuỗi cung ứng toàn cầu bị kéo căng như vậy, những nước liên quan, trong đó có Việt Nam, cũng không đứng ngoài cuộc. Khi bạn siết chặt thuế và kiểm soát nguồn gốc hàng hóa, mọi chuỗi cung ứng liên quan đều bị soi kỹ hơn. Việt Nam là một trong những nước xuất khẩu lớn sang Mỹ. Bạn bắt đầu nghi ngờ việc hàng hóa đi đường vòng, sản xuất ở nơi khác nhưng gắn nhãn Việt Nam để né thuế. Nếu bị xác nhận, thuế sẽ tăng, hàng khó vào Mỹ hơn, đơn hàng có thể giảm. Thậm chí, các công ty có thể chuyển nhà máy sang nước khác để tránh rủi ro. Điều này buộc những nước như Việt Nam phải thay đổi, kiểm soát nguồn gốc chặt hơn, nâng cấp sản xuất, không thể chỉ làm gia công đơn giản nữa. Trong khi kinh tế bị siết lại như vậy, cách bạn xử lý trên bàn cờ quốc tế cũng ngày càng rõ một điều là ép trước, làm phán sau. Cách bạn chơi rất rõ ràng. Đầu tiên là gây áp lực mạnh, có thể bằng thuế, chính trị, thậm chí úp mở quân sự. Sau đó, đẩy tình huống lên căng để đối phương buộc phải xuống nước. Cuối cùng là ngồi vào bàn và chốt một thỏa thuận có lợi cho bạn. Bạn không cần thắng tuyệt đối, bạn chỉ cần đối phương nhượng bộ đủ nhiều. Ví dụ điển hình là Greenland. Bạn không mua được nhưng vẫn đạt được quyền lợi về hiện diện và khai thác. Tức là mục tiêu không phải lấy tất cả mà là lấy phần có lợi nhất có thể. Tư duy này khi áp vào những điểm nóng như Trung Đông sẽ còn rõ ràng và gây tranh cãi hơn rất nhiều. Khi bạn nhìn vào các điểm nóng như Gaza, cách tiếp cận lợi ích vẫn là trung tâm. Bạn có thể đưa ra các bước mang tính ổn định như trao đổi con tin, viện trợ, thiết lập khu an toàn, nhưng đó chỉ là bề mặt. Phần quan trọng hơn nằm ở phía sau. Bạn nhìn khu vực này như một bài toán tái thiết và khai thác kinh tế. Thay vì chỉ dừng ở việc kết thúc xung đột, bạn hướng đến việc xây lại và biến nó thành một khu có thể tạo ra giá trị, có dòng tiền, có kiểm soát. Nhưng vấn đề là người dân bản địa gần như không có nhiều quyền quyết định trong quá trình đó. Và đây chính là điểm gây tranh cãi lớn nhất. Tức là chiến tranh không chỉ là kết thúc hay không, mà là sau đó ai kiểm soát và ai hưởng lợi. Và khi lợi ích được đặt lên hàng đầu như vậy, việc sử dụng sức mạnh cứng cũng không còn là điều quá bất ngờ. Khi cần, bạn không chỉ dừng ở gây áp lực hay đàm phán, bạn sẵn sàng dùng quân sự để đạt mục tiêu nhanh hơn. Ở nhiều khu vực, từ Mỹ Latin đến Trung Đông, sự hiện diện quân sự tăng lên rõ rệt, tàu chiến, không kích, các chiến dịch quy mô lớn. Mục tiêu không chỉ là răn đe mà là tạo ra thay đổi trực tiếp trên thực địa từ chính trị cho đến nguồn tài nguyên. Nhưng mỗi lần hành động như vậy, hệ quả không dừng lại ở khu vực đó. Giá dầu biến động, chi phí vận chuyển tăng, thị trường tài chính rung lắc và cuối cùng, mọi thứ lại quay về ảnh hưởng đến đời sống thường ngày. Và khi tất cả những mảnh ghép này ghép lại với nhau, bạn sẽ thấy một bức tranh rõ hơn về cách thế giới đang vận hành lúc này. Tóm lại, thế giới bây giờ không còn chơi theo luật cũ nữa. Nó không còn là đúng hay sai, mà là ai có lợi hơn. Và dù bạn làm nghề gì, thì những quyết định ở trên kia vẫn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến bạn mỗi ngày. Vậy nên cách sống khôn nhất không phải là cố đoán ai đúng, mà là luôn chuẩn bị cho việc mọi thứ có thể thay đổi. Giữ tiền thông minh, đừng phụ thuộc vào một nguồn thu và luôn sẵn sàng xoay hướng khi cuộc chơi đổi luật. Nếu thấy đáng suy nghĩ, nhớ like và subscribe cho bọn mình nha. Nếu muốn mình bóc tách chủ đề nào tiếp theo thì comment bên dưới nhá. Bye!